A summoner has disconnected. Thêm một số thông tin dành cho những anh em nào đang có ý định đầu tư vào tựa game Aeon Discovery mà mình đã review vào trước nha. Thì tựa game mà mình muốn giới thiệu cho các bạn ngày hôm nay nó có tên là M2M của nhà phát hành Wimix nha. Là nó có những cái tựa game như là M4 này, M2M, rồi sắp tới á, nó sẽ ra cái con game là MM nữa. MM mới chính là cái con game gọi là cái bên Wimix này nó đầu tư chính này, nó tâm đắc nhất là con MM. Rồi và trong tháng 9 này á, Kingdom Hunter á, nó sẽ ra mắt vào ngày 14 tháng 9. Thì có gì tới lúc đó game nó ra mắt rồi mình sẽ review cho mọi người, tại vì con này nó hẹn khá là nhiều trang web của cái tựa game này thì nó chưa có quá nhiều thông tin đâu mọi người. Mình nắm được một số thông tin như sau là hiện tại cái tựa game M2M này á, các bạn có thể chơi được trên điện thoại cả iOS lẫn là Android luôn. Ngoài ra các bạn có thể download về máy tính để bạn chơi. Thì mình có download về thử rồi, thì tựa game này nó cũng sẽ có một cái launcher giống như cái con M4 và nó cho các bạn có thể chơi trên hai tab nè, nó có start 1 và start 2 nè. Thì hiện tại giờ các bạn có thể tải về và đăng nhập vào nhưng mà chưa vào game được nha mọi người. Thì đúng 12 giờ đêm nay á thì nó mới cho các bạn chính thức chơi tựa game này. Rồi mình sẽ nói sơ qua cái phần là cách kiếm tiền cũng như là cách chơi tựa game này trước nha. Khá là đơn giản thôi. Trong cái tựa game này á, cái đồng token chính của tựa game này nó có tên là CQB. Để mà các bạn kiếm được cái đồng CQB này á thì các bạn sẽ đánh những cái con quái và tham gia những event, những cái nhiệm vụ để mà nó rơi ra những cái mảnh gọi là Septaria mọi người. Hoặc là nó có thể